Hello, xin chào tất cả các bạn, lại là mình đấy. Ngày hôm nay thì cùng mình nghe bài hát của nhóm BTS, ca khúc Slow Rock của Malaysia nhé. Bắt đầu. Mới vào thì nghe ca khúc này, nghe nhạc này là mình đã thấy hay rồi đấy mọi người ạ. Đây là bài hát của thập niên 80 90 do nhóm XPDC trình bày. Thì đây là một bản ballad rock rất là nổi tiếng của XPDC, một nhóm huyền thoại trong làng nhạc rock địa phương. XPDC nổi tiếng với những bản nhạc rock và ballad nặng nề với lời bài hát sâu sắc và đầy cảm xúc. Bài hát đặc biệt này đã gây nên được tiếng vang lớn với người nghe với chủ đề xấu của nó. Nói về những dầu đành tránh trong cuộc sống, những đấu tranh trong cuộc sống, những suy ngẫm cá nhân và nội chiến nội tâm giữa ham muốn và thực tế. Nghe giọng thôi thì cảm giác cực hay. Bài hát này XPDC đã thể hiện được sâu sắc nội tâm của bài hát. Về chủ đề lời bài hát này thì lời bài hát thể hiện một hành trình nội tâm, người nhân vật suy ngẫm về mối quan hệ của mình với điều gì đó và ảnh hưởng sâu sắc đến cuộc sống của anh ấy. Điều gì đó này được thể hiện, được diễn giải theo nghĩa ẩn dụ với mọi người, có thể đại diện cho những đấu tranh về mặt cảm xúc, những ham muốn chưa được thỏa mãn của những mối quan hệ tâm hiền sinh. Cách truyền tải bằng dòng hát làm tăng thêm nắng sức nặng của thông điệp, khiến điều đó mạnh mẽ vừa u ám. Mọi người có thấy không? Đây video này thì quá đẹp luôn, quá sắc nét luôn. Bạn nữ này thì cực kỳ xinh luôn đấy mọi người ạ. Bài hát này rất là phù hợp với thể loại nhạc vinh quang. Đấy là một thuật ngữ tiếng Malay dùng để chỉ những bài hát tình cảm hoặc cảm xúc. Thường thì xoáy quanh tình yêu, sự đau khổ hoặc sự phản ảnh sâu sắc của bản thân. Khả năng kết hợp các yếu tố nhạc rock với lời bài hát chân thành của XPDC là yếu tố khiến mọi người trở thành một
thân chính trong bối cảnh dân hoang. Tên bài hát này có nghĩa là tối và điều gì đó. Cực hay, được SBDC thể hiện quả là xuất sắc, quả xuất sắc luôn. Hết rồi, bây giờ xin chào tạm biệt tất cả mọi người. Hẹn gặp mọi người ở những video sau về link nhé. Comment phía dưới nếu như bài cảm thấy bài hát này hay hoặc như thế nào đấy thì cứ comment cho mình biết nhé. Bye bye.